Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Khi trời trở lạnh và mình bận rộn thì Diễm hay nghĩ tới những món bún nước nhưng mà phải nấu thiệt là nhanh gọn mà vẫn ngon. Thì hôm nay Diễm làm video chia sẻ công thức món bún tôm sa tế sườn này. Trong vòng khoảng 1 tiếng là mình đã có một tô bún thiệt là thơm, nước lèo ngọt thanh, rất là ngon luôn. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp nấu món bún này với Diễm nha. Tùy mình mua được cái loại sườn nào thì bên Diễm á, cái sườn sụn này Diễm dễ mua nhất. Và Diễm thấy cái sườn này khi mà mình hầm á, có cái lớp mỡ thì cái sườn nó không có bị khô, đồng thời thời gian hầm nó cũng nhanh nữa. Mình cần 500g nha, đây là sườn sụn. Để làm sạch sườn á, thì bây giờ mình cho sườn vào trong cái nồi nè. Tiếp theo mình cho vào đây 1 lít nước. Sườn mình mua về mình cắt nhỏ, mình không cần rửa cũng được ha. Rồi mình cho vào 1 muỗng cà phê muối. Bắt lên bếp á, bây giờ mình bật cái lửa lớn nha và mình nấu cho nồi nước nó sôi lên, đồng thời những chất xơ trong sườn á nó cũng ra. Vì vậy á, khi mà mình nấu á, cái nước lèo nó thơm và nó trong nữa. Đó, khi mà mình thấy nước vừa sôi lên như vậy thì mình nhắc khỏi bếp và mình đổ sườn ra. Mình xả nước lạnh, mình rửa sườn lại cho sạch ha. Những cái bọt có thể nó còn bám ở trong sườn đó. Rửa sạch xong thì mình để ráo nước khoảng 5 phút ha. Dùng lại cái nồi hồi nãy mà mình trần sườn. Bây giờ mình cho vào 1 muỗng canh dầu ăn. Diễm có thêm ở đây là 2 củ hành tím, nếu mà hành tím to thì mình dùng 1 củ. Và 1 lát gừng. Lát gừng này thì Diễm cân khoảng 5g và mình để luôn cái vỏ. Để mình bật bếp lên. Mình sẽ chiên cho gừng và hành thơm. Còn nếu mà mình có lửa than á, thì mình có thể nướng trên lửa than lại càng ngon. Đó, khi mình thấy hành gừng thơm rồi thì mình cho sườn hồi nãy mình đã rửa sạch để ráo vào. Mình vẫn giữ lửa lớn. Đầu tiên á, thì sườn nó hơi dính với cái đế nồi, nhưng mình đảo chút thì nó sẽ tróc ra. Mình đảo khoảng 1 phút nha. Rồi mình nêm vào đây 1 muỗng canh nước mắm. Nếu mà mình không ăn nước mắm thì mình có thể bỏ qua, nhưng mà mình xào sườn với nước mắm như vậy, sườn nó thơm, đồng thời nó thấm á, ăn cái vị mặn mặn cũng ngon nữa. Mình vẫn giữ lửa lớn nha, đảo nhanh tay thêm khoảng 1 phút. Mình thấy thiệt là thơm nè. Thì mình cho vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm gà. Tiếp tục mình đảo sơ thêm khoảng 1 phút nữa để cho bột nêm gà nó thấm đều đó. Thì mình cho vào đây nước, lượng nước là 1 lít nha. Với công thức nấu hôm nay thì mình sẽ nấu được 4 tô bún, nước lèo nó sẽ dư ra chút xíu. Cho nước vào rồi thì mình giữ cái lửa lớn như vậy để cho nồi nước lèo nó sôi lên. Khi sôi thì sẽ có bọt, vì vậy mình hớt bọt sạch ha. Sau khi hớt bọt sạch rồi thì mình nêm vào đây 1 muỗng cà phê muối. Cái muỗng cà phê của Diễm dùng là 5ml và 1 muỗng cà phê muối là 6g. Rồi mình đậy nắp lại và mình hạ lửa nhỏ, mình hầm sườn trong 45 phút nha. Thế này là sườn mềm ngon. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị tôm. Tôm á, Diễm thấy mình nên mua cái loại mà nó còn vỏ và có đầu luôn. Như vậy thì khi mà mình nấu nước lèo sẽ ngon hơn. Mình cần 12 con tôm ha, mỗi tô bún là 3 con. Tôm này á, có kích thước là 30-40. Tôm á, thì mình sẽ cắt cái đầu. Và mình dùng kéo đó, mình cắt cái phần nè, cắt ra như vậy để cái gạch ở trong khi mà mình nấu nó sẽ ra, nó sẽ màu đẹp, đồng thời nó ngọt hơn. Còn thân tôm á, thì mình lột vỏ ha. Nếu mà muốn đẹp thì mình chừa cái đuôi, không ấy mình lột hết vỏ cũng được. Sau đó mình sẽ dùng dao đó, mình khứa ngay cái lưng tôm như vậy để mình lấy cái đường chỉ đen ra. Cái này mình bỏ đi nha. Đây là 12 con tôm Diễm đã lột vỏ, còn phần vỏ tôm và đầu tôm thì mình để chút nữa mình nấu thêm cho nước lèo nó thơm. Rồi bây giờ Diễm cho vào đây 1 muỗng cà phê đường, mình trộn lên cho đều, đường sẽ giúp cho tôm nó giòn hơn. Cái tôm này đặc biệt Diễm thấy nó rất là bị bở, vì vậy Diễm cho đường. Còn nếu mà mình không thích tôm có cái vị ngọt của đường thì mình có thể bỏ qua cái bước này nếu mà mình dùng tôm tươi ha. Trộn đường lên cho đều, mình để cho tôm nghỉ 15 phút. Trong thời gian này thì mình đi nấu cái vỏ tôm. Lấy cái nồi nè, Diễm cho vào 1 muỗng canh dầu ăn. Diễm có thêm ở đây là 2 tép tỏi mình đập dập ha cho nó thơm.
và 1 củ hành tím. Mình cắt ra lát như vậy. Rồi mình bật lửa lớn và mình chiên cho tỏi và hành nó thơm. Không cần vàng cũng được ha, vừa thơm. Thì mình lấy vỏ tôm đó, mình cho vào. Cái này là vỏ và đầu tôm luôn. Vẫn giữ lửa lớn và mình xào cho cái vỏ và đầu tôm này nó chuyển sang màu cam. Như vậy nó chín thì nó sẽ thơm ha. Mình thấy lửa lớn nè. Khi mình thấy thiệt là thơm và vỏ tôm chuyển sang màu cam rồi thì mình cho vào 1 lít nước. Và mình nấu cho cái nồi vỏ tôm này nó sôi lên. Đảo đều chút ha, tránh cho nó bị cháy ở bên dưới. Và mình đợi cho cái nồi nước này nó sôi lên. Khi mà sôi thì mình hạ xuống lửa nhỏ nha, giữ cho nước sôi nhẹ như vậy. Và mình nấu trong vòng 20 phút, mình không có đậy nắp ha. Hầm sườn thì mình đậy nắp, còn hầm cái vỏ tôm này mình không có đậy nắp. Sườn Diễm đã hầm được 45 phút rồi, thì mở nắp ra, mình sẽ vớt hành và gừng, mình bỏ đi nha. Và nếu mà mình không thích ăn nước béo nhiều á, thì mình hớt bỏ cái mỡ ở trên. Vậy là mình đã hầm xong sườn rồi. Mình nhắc khỏi bếp ha. Tôm Diễm đã ướp đường được 15 phút thì bây giờ mình nêm gia vị vào. Diễm nêm 1/8 muỗng cà phê muối. Và vì tôm sa tế thì không thể nào thiếu ớt sa tế được. Mình cần 1 muỗng canh nha. Và công thức ớt sa tế này là ớt sa tế Hồng Kông, Diễm có chia sẻ rồi. Mình tìm lại video cũ là thấy. Còn nếu mà mình không có thì mình thay ớt sa tế thường cũng được. Nhưng mà lượng muối thì mình phải điều chỉnh lại ha. Mình trộn lên cho thiệt là đều. Lúc này mình thấy rất là thơm. Mình để cho tôm ở đây nghỉ khoảng 10 phút là mình mang mình chiên được. Bún để ăn món này thì Diễm thấy mình nên dùng cái bún sợi nhỏ chút ha. Diễm dùng hiệu này nè. Mình bắt một nồi nước sôi nha. Nước sôi rồi thì mình cho bún vào mình luộc. Để cho sợi bún nó dai thì nước sôi mình mới cho bún vào. Và dưới cái hiệu bún này thì Diễm luộc ở lửa trung bình 12 phút thì Diễm thấy bún mềm ngon. Mình có thể ăn thử nha. Mình đừng có luộc cho mềm quá tại vì còn ngâm trong nước lèo đó. Khi mà bún mềm rồi thì mình đổ liền ra cái rổ rồi mình xả nước lạnh. Mình rửa lại sợi bún cho nó sạch, đồng thời sợi bún cũng săn lại đó. Và khi để bún nguội đó thì thỉnh thoảng mình dùng đũa đó mình tơi cái sợi bún. Như vậy bún nó sẽ rời nó ngon hơn là nó bị bám chặt lại. Để ở đây nha, bây giờ mình đi chuẩn bị rau ăn kèm. Đầu tiên thì Diễm có hành lá là 50g. Hành lá này thì mình sẽ cắt cái đầu trắng này để tí xíu mình xào với cà. Còn hành xanh thì mình cắt nhỏ nha, để khi ăn mình cho vô tô bún. Và thêm một loại rau nữa đó là rau thì là, mình cần 10g. Nếu mà mình không có thì mình bỏ qua, nhưng mà Diễm thấy cái mùi của rau thì là làm cho tô bún ăn có cảm giác nó ngọt, nó thanh, nó ngon hơn. Cà chua thì mình cần 300g thì 2 trái như vậy. Cà chua thì mình cắt đôi, sau đó mình bỏ cái cuống cà ở trên nha. Rồi nửa trái cà chua này Diễm sẽ cắt ra là làm 3. Bắt một cái chảo lên bếp nè, Diễm cho vào 1 muỗng canh dầu ăn. Đợi dầu nóng bằng cách mình cho đũa mình kiểm tra, thấy cái đầu đũa nó sôi thì mình cho hết tôm vào, mình chiên cho tôm chín. Rất là thơm luôn. Và tôm nó săn thêm cái gia vị sa tế nữa. Đó, khi mà tôm co lại và chuyển sang màu cam như vậy là tôm chín. Thời gian nhanh lắm ha, chừng 1 tới 2 phút à. Thì mình vớt tôm ra và mình giữ lại cái dầu này nha, để mình xào cà. Mình cho đầu hành trắng vào, mình giữ lửa trung bình. Mình xào cho đầu hành vừa thơm. Thì mình cho cà chua vào. Đảo liền nha, tránh cho hành ở bên dưới nó bị cháy đó. Rồi mình nêm vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm gà. Như vậy cho cà chua nó thấm gia vị nó sẽ ngon hơn. Tiếp tục mình đảo đều nha. Thêm khoảng 1 phút nữa cho cà nó vừa cái ra nước màu vàng như vậy, để cái nước lèo nó đẹp đó. Thì mình nhắc khỏi bếp. Nồi vỏ tôm mình nấu được 20 phút rồi. Thì lúc này mình nhắc khỏi bếp nha. Và mình cho cái nước vỏ tôm này chung với lại cái nồi nước lèo hồi nãy mình hầm sườn đó. Mình dùng cái rây nha, để mình rây, mình bỏ cái vỏ tôm đi. Lưu ý là khi mà mình nấu vỏ tôm thì mình không nên nấu quá 30 phút nha. Nấu quá 30 phút thì nó hết thơm rồi và có thể dễ bị cái mùi khai nữa.
Đó, Diễm dùng cái muỗng này Diễm ép, tại nước ngọt trong đây còn rất là nhiều. Mình thấy cái màu và cái gạch của con tôm đó làm cho nước lèo có màu vàng ở trên rất là đẹp. Bắt lại lên bếp nha, rồi Diễm cho cà chua hồi nãy mình xào đó vào chung luôn. Rồi bây giờ mình nêm lại nồi nước lèo. Diễm có 1,5 muỗng cà phê muối. Nếu mà đo bằng gram thì Diễm ghi ở phần miêu tả video nha. 2 muỗng cà phê đường phèn và 2 muỗng cà phê bột nêm gà. Như vậy là mình đã xong nồi nước lèo rồi. Như vậy là mình múc vào tô bún mình ăn liền luôn, rất là nhanh gọn nhẹ và ngon nữa. Mình có thể nếm lại nha. Diễm nếm như vậy thì Diễm thấy rất là vừa khẩu vị với nhà Diễm. Khi ăn thì mình nêm thêm mắm tôm, còn nếu mà mình không ăn được mắm tôm thì mình có thể nêm thêm tí xíu muối cho cái nước lèo nó đậm đà hơn nữa. Bún thì Diễm thấy mình nên hâm chút trong lò vi sóng cho bún nó nóng thì mình múc nước lèo vào nó ngon, nhất là những nơi xứ lạnh. Đó, nước lèo mình giữ trên bếp cho sôi như vậy ha, thì mình chan liền lên bún. Cái vị nước lèo này nó thơm rất là lạ nhưng mà ngon lắm và ngọt thanh, không phải ngọt theo kiểu miền Nam nha. Cái bún này thì Diễm nghĩ ai mà thích bún riêu miền Bắc thì có thể rất là thích món bún này. Mình cho cà nè, tiếp theo thì mình cho sườn hầm đúng thì mềm và béo, thơm, thấm gia vị nữa. Rồi mình cho 3 con tôm nha, mỗi tô là 3 miếng cà, 3 con tôm, 3 miếng sườn. Rồi mình cho hành lá nè, rồi mình cho rau thì là lên. Rồi mình cho thêm hành phi, nếu mà mình có tóp mỡ mình cho lên lại càng ngon hơn nữa. Rồi Diễm cho tiêu nè, và cuối cùng thì mình cho mắm tôm. Trời lạnh ở trong nhà mà có một cái tô bún như vậy, vừa thơm nè cay nhẹ của sa tế. Món bún này thì Diễm nghĩ em nhỏ ăn cũng được, tại vì dù là sa tế nhưng mà cũng không có cay lắm đâu. Ớt sa tế này giúp cho cái mùi của nước lèo nó thơm hơn rất là nhiều. Để đặc biệt hơn nữa thì mình có thể cho thêm chả lụa nè, hoặc là chả tôm, hoặc là chả cá nữa, làm cho tô bún ngon hơn rất là nhiều. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em nấu được bún thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.